tầm mất khoảng là 6 đến 7 điểm chúng ta cần lưu ý khi mà cái phần sự kiện này ra mắt, cũng như là những điểm sẽ mất đi vào thứ năm này. Hello xin anh em, chào mừng anh em đến với gà FC Mobile, và tất nhiên rồi mình là Gà đấy. Như em biết là vào thứ năm tuần này thì chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là cái phần sự kiện Ragnarok, và tối nay thì chúng ta cũng sẽ có một cái buổi livestream giới thiệu sơ qua cũng như là cách chơi của cái phần sự kiện này. Và tối nay thì chúng ta cũng sẽ có thêm một cái mã code mới, do đó thì ngày mai anh em có thể theo dõi kênh của Gà để có thể nắm được tất cả những cái thông tin liên quan đến cái phần sự kiện này anh em nhé. Vậy thì thời điểm hiện tại khi mà thứ năm ra thêm một cái phần sự kiện mới, chúng ta sẽ cần phải làm những gì để tránh mất đi những cái điểm lãng phí, cũng như là chúng ta cần phải chuẩn bị những gì để tốt nhất khi mà chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới. Đặc biệt là trong cái phần sự kiện Ragnarok này, chúng ta sẽ có cái max over là 111. Đầu tiên thì hiện nay chúng ta đang có cái phần sự kiện là đại chiến thủy hỏa. Cái phần sự kiện này thì chắc chắn là vào thứ năm sẽ bị kết thúc cái phần sự kiện này, và những cái điểm liên quan đến cái điểm là mảnh của cái phần sự kiện thủy hỏa này sẽ mất đi. Do đó thì anh em cần phải đổi luôn. Nếu như mà anh em nào đang đủ điểm rồi thì anh em tranh thủ đổi cầu thủ luôn để tránh mất đi. Biết đâu anh em quên mất thì chúng ta sẽ khá là phí. Còn nếu như mà anh em nào mà chưa đủ điểm thì anh em có thể là tiếp tục mở pack để có thể kiếm được thêm những cái điểm mảnh, hoặc là anh em có thể nạp thêm một chút cái phần Star Pass, hoặc là có thể nạp thêm cái điểm FC Point để có thể kiếm thêm một chút mảnh nữa để có thể là mở pack cầu thủ. Còn nếu như mà anh em còn thiếu nhiều thì thôi, mình nghĩ là em cũng không cần mở nữa, anh em có bao nhiêu dùng bằng đấy. Thì hiện nay thì mình đang có tầm khoảng là 2.000 mảnh, thì mình cũng sẽ đi nhận các cầu thủ cuối cùng để kết thúc cái phần sự kiện này luôn. Tại vì là chúng ta sẽ chỉ còn tầm khoảng 1 ngày nữa thôi, thì mình cũng không cày cuốc nữa rồi. Trong phần sự kiện này thì chúng ta cũng đã nghỉ rất lâu rồi, do đó thì anh em sẽ cùng mình dùng 2.000 cái điểm mảnh để xem là với 2.000 điểm mảnh này mình sẽ nhận những cầu thủ nào anh em nhé. Đầu tiên thì như mình chia sẻ rồi, trong cái phần này thì cái tuần ngon nhất trong cái phần sự kiện thủy hỏa này đa số tập trung ở trong cái tuần thứ hai, sẽ có các con hàng như là con hàng HBO, chúng ta có con hàng Van der Sar, chúng ta có thêm cầu thủ là Hernandez, là những cầu thủ mà chất lượng trong cái phần sự kiện này. Và hiện nay thì đội hình của mình thì đang có những cầu thủ phải nói là cũng khá là ok rồi, và vị trí mà mình cảm thấy là yếu nhất trong cái đội hình của mình đang là con hàng Van der Sar. Do đó thì với 2.000 điểm mảnh này mình sẽ ưu tiên lấy con hàng GK, là con hàng chất lượng nhất trong cái phần sự kiện này, cầu thủ Van der Sar với 1.500 điểm mảnh. Ok, và tiếp theo thì em sẽ cùng mình đi nhận con hàng này, và mình sẽ giả vờ như là mình chưa nhận được con hàng này, mình không biết con hàng này cầu thủ nào để có thể là giả vờ mở pack nhân phẩm em nhé. Ok, chúng ta sẽ dùng là 1.500 điểm mảnh đi thử mở pack xem là với 1.500 điểm mảnh này mình nhận được con hàng nào ngon và trước hay không anh em nhé. Ok, chúng ta sẽ cùng đến với cờ gì đây. Ui, cờ Hà Lan anh em ạ. GK. Ui, icon luôn ạ. Trời ơi, con hàng Van der Sar. Trời, quá là tuyệt vời luôn anh em ạ. Thực sự mãi mới mở được một con hàng phải nói chất lượng nhất trong cái phần sự kiện này. Mình mở pack toàn đen, nhưng mà đến lúc mà dùng luôn 1.500 mảnh thì mở được luôn con hàng Van der Sar, phải nói cực kỳ chất lượng. Và sau khi mở xong thì mình còn tầm khoảng 500 điểm mảnh nữa. Anh em sẽ cùng mình tiếp tục đi xem là với 500 điểm mảnh này mình sẽ lựa chọn cầu thủ nào. Thực ra thì hiện nay đội hình của mình thì ST có con hàng CR7 và con hàng John Coy cũng khá là ngon rồi. Ngoài ra vị trí khác thì cũng gọi là tạm ổn. Thì với 500 điểm mảnh này mình sẽ ưu tiên lựa chọn một cầu thủ để chơi thôi. Nói chung là mình cũng không cần yêu cầu quá chất lượng. Do đó thì với 500 điểm mảnh này mình sẽ đi nhận con hàng Posco, một thẻ cầu thủ ở với CM. Nói chung là hôm trước mình cũng đã có một cái phần tổng hợp các cầu thủ nên đổi trong cái phần sự này rồi. Con hàng Posco này thì cũng không hẳn là một thủ quá ngon nếu như so sánh với con hàng là Szoboszlai. Tuy nhiên thì như mình chia sẻ rồi, quan trọng là mình thích, và mình sẽ cùng anh em đi dùng 500 điểm mảnh nhận nốt một cầu thủ icon nữa trong cái phần này. Tại vì mình cũng là một fan của MU nên là những cầu thủ nào của MU là mình thích. Nói chung là mình đang muốn lấy con hàng Vidic, nhưng mà hiện nay không đủ mảnh rồi thì sẽ có thể nhận được con hàng Posco. Ok, anh em sẽ cùng mình tiếp tục đi thử mở pack lần thứ hai. Đây sẽ là một thẻ cầu thủ cờ Anh à. Ui, CM à. Ui, icon luôn ạ. Trời ơi, lần thứ hai tiếp tục mở được một thẻ cầu thủ của MU nữa, đây chính là con hàng Posco, một con hàng 108. Nói chung là sau khi kết thúc cái phần sự cái này thì mình nhận được hai con hàng icon, phải nói là cũng gọi là đáng đồng tiền bát gạo rồi. Chúng ta cũng không cần hy vọng quá nhiều trong cái sự kiện này. Và ngoài ra có một phần nữa anh em hỏi mình cũng rất nhiều, đấy chính là trong cái phần sự kiện đại chiến thủy hỏa này chúng ta đang có những cái điểm liên quan đến cái điểm là tốc gần đại chiến thủy hỏa. Nói chung là điểm này thì hiện nay mình cũng chưa biết là điểm gì, không biết là trong cái phần sự kiện sắp tới là cái phần sự kiện Ragnarok này có đổi điểm được hay không. Nếu như đổi được thì tốt, còn không hiện tại thì mình nghĩ là thôi anh em cứ để đấy, chúng ta cũng không biết làm gì cả. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến cái phần thứ hai mà cũng sẽ bị mất đi vào thứ năm tuần này. Chính là trong cái phần hiệp phụ này chúng ta đang có những cái điểm liên quan đến cái điểm là tốc quyền hiệp phụ nhé.
Tại đây thì khi mà chúng ta có những cái phần nhiệm vụ trong cái phần trung tâm bóng đá, chúng ta cũng đã đổi được thêm rất nhiều cái điểm token hiệp phụ trong cái phần này. Tuy nhiên thì anh em thấy là trong cái thông báo này nó có ghi là cái phần token hiệp phụ 03 sẽ hết hạn sau ngày mùng 10 tháng 7 và không sử dụng được. Do đó thì cái phần này anh em để ý, nếu như anh em còn dư những cái điểm thì anh em nên mở luôn. Còn nếu như mà anh em như mình thì hiện nay hết rồi, mình đang tiêu hết rồi, còn không cái điểm token thôi. Do đó thì không phải lo lắng gì cả. Nhưng mà nếu như anh em còn thừa thì anh em nên tiêu sớm. Và thời điểm tại thì mình nghĩ là anh em cũng không nên đổi cầu thủ làm gì nữa cả. Tại vì là token mất đi rồi, đổi không kịp, mà sang cái phần sự kiện mới chúng ta sẽ có thêm những cầu thủ mà overall cao hơn như là 111 thì anh em có thể tích lũy những thẻ cầu thủ làm phôi để đổi sang cái phần sự kiện mới, chúng ta đổi sẽ ok hơn. Và cái phần thứ ba nữa anh em nên lưu ý, và cái phần này cũng là cái phần sẽ bị mất đi khi mà sang thứ 5 tuần này, chính là trong cái phần liên quan đến cái phần là trung tâm bóng đá này. Chúng ta có các trận đấu liên quan đến cái phần này để có thể kiếm được thêm các thẻ cầu thủ. Chúng ta sẽ có thể ở mỗi tuần là sẽ kiếm được 5 thẻ cầu thủ. Do đó thì anh em cố gắng đá để có thể nhận được các thẻ cầu thủ này. Và những thẻ cầu thủ này anh em có thể tích lũy để chờ đến thứ 5 khi mà chúng ta ra những gói cầu thủ mới trong cái phần hiệp phụ, chúng ta sẽ có thể đổi. Do đó thì anh em cố gắng để ý là đá nốt cái phần là trong cái phần trung tâm bóng đá này để có thể nhận được tối đa các cầu thủ. Và khi mà thứ 5 ra mắt sẽ có thêm 5 thẻ cầu thủ nữa. Do đó anh em thoải mái mà đi mở những cái điểm token. Và có một điểm nữa cũng bị reset vào thứ 5 tuần này, đấy chính là trong cái phần liên quan đến cái phần là đối thủ hạng đấu. Hiện nay thì cái phần này chúng ta sẽ chỉ còn tầm khoảng 3 ngày nữa thôi, tức là vào thứ 5 sẽ reset để chúng ta bắt đầu đá lại. Thì cái phần này theo cái cơ chế của EA thì khi mà reset ý, chúng ta sẽ bị giảm 5 cấp, tức là hiện nay mình ví dụ như mình đang ở cái phần là nhà vô địch FC thì sẽ bị giảm 5 cấp xuống tầm khoảng huyền thoại. Do đó thì cái phần này anh em cố gắng, nếu như em có thời gian đá, anh em cố gắng đá leo lên cái rank cao nhất để có thể nhận được tối đa các phần thưởng trong cái phần này. Mình thì mình cũng hiện nay cũng chăm chỉ hơn trước rồi, tại vì là trước đây thì mình ít đá, nhưng hiện nay thì cũng chăm chỉ để có thể kiếm được thêm những cái điểm. Thì mình đang có cái phần là cái phần head to head cũng như trong cái phần là VSA cũng đều đang ở cái phần là nhà vô địch, còn cái phần quản lý thì mình không đá. Do đó thì anh em cố gắng đá cày cuốc để có thể là nhận được cái phần thưởng cao nhất trong cái phần là đối thủ hạng đấu này. Một cái điểm đáng lưu ý nữa mà anh em cần quan tâm, đấy chính là chúng ta sẽ có thêm cái phần này, đấy chính là trong cái phần cửa hàng này hiện nay thì nếu như anh em đang thiếu những cái điểm mảnh của cái phần sự kiện thủy hỏa, nếu như em còn thiếu ít điểm, anh em có thể mở các pack trong cái phần này để có thể nhận được thêm những gói cầu thủ và anh em mang đi đổi. Còn nếu như anh em đang như mình, tức là anh em đang có đổi cầu thủ xong hết rồi, anh em không cần phân vân gì liên quan đến việc là cần cầu thủ nữa, thì anh em nên tích lũy những cái điểm gem này lại. Tại vì là khi mà sang cái phần sự kiện Ragnarok ấy, chúng ta sẽ có cái giải Euro cao nhất là 111. Và với cái gói là 3.000 điểm gem, anh em sẽ mở được một gói cầu thủ từ 105 đến 111. Và tương tự cái gói là 2.500 điểm gem, chúng ta nhận được gói cầu thủ từ 104 đến 111. Do đó thì anh em nên tích lũy những cái điểm gem này lại để chờ cái phần sự kiện mới. Hoặc là anh em có thể là tích lũy những cái điểm FC Point. Hiện nay thì chúng ta đang có thực ra là bên mình đang có những cái gói, có sẵn những cái gói liên quan đến FC Point giá rẻ, còn đến thứ 5 ra mắt thì mình chưa chắc là đã còn hay không, nên là anh em là có điều kiện anh em có thể nạp luôn để chờ khi mà ra cái phần sự kiện ra mắt chúng ta mở pack, chúng ta săn nhân phẩm luôn. Biết đâu là như trước đây chúng ta có một cái lỗi liên quan đến việc là chỉ cần 1.200 cái điểm FC Point là đã mở được rất nhiều gói cầu thủ rồi, biết đâu nó có cái lỗi thì chúng ta sẽ tận dụng luôn. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có thêm cái phần liên quan đến cái phần là Star Pass đi. Cái phần này cũng sẽ kết thúc, cái phần này cũng sẽ hết. Và như mình chia sẻ rồi, nếu như anh em nào mà đang có ý định nạp tầm khoảng 1.500 cái điểm FC Point thì anh em nên nạp cái phần pass này. Tại vì là khi mà nạp cái pass, anh em vừa nhận được thêm những cái điểm mảnh, vừa nhận được thêm con Eto, vừa nhận được thêm những điểm gem, và đặc biệt là anh em vẫn nhận về được là 1.500 điểm FC Point. Do đó thì nếu như em đang có ý định nạp nhá, tức là mình không kêu gọi là anh em nên nạp, nhưng nếu như em đang muốn nạp tầm khoảng 1.500 điểm FC Point thì em nên nạp cái phần pass này, là một cái phần mà ok hơn. Và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình thử vào trong cái phần là đội hình của mình, với việc là sau khi mình đã nhận các thẻ cầu thủ này về rồi thì mình sẽ nâng cấp cái đội hình của mình nó sẽ như thế nào. Đầu tiên thì mình sẽ quay trở lại với cái sơ đồ là cái sơ đồ về 4-1-2-1-2 của mình. Tại vì trong cái sơ đồ này, tại sao mình lại quay trở lại cái sơ đồ cũ thì như em biết là khi mà chúng ta ra cái phần sự kiện mới ấy, là cái phần sự kiện Ragnarok thì giải cầu thủ nó sẽ lên tận là 111, đúng không ạ? Thì với việc là 111 thì các thẻ cầu thủ 109 sẽ bị giảm giá rất là nhiều, nên là mình sẽ đang chuẩn bị là bán con hàng Ora này đi. Do đó thì nếu như em nào đang có ý định như mình, tức là những thẻ cầu thủ nào chúng ta có thể bán được thì em nên bán sớm. Nếu như em được cầu thủ chất lượng thì chúng ta không nói làm gì, nhưng mà nếu như mình ấy thì mình toàn đội hình toàn là những cầu thủ mà đều là những cầu thủ untradable. Do đó thì mình sẽ nâng cấp, ví dụ như con hàng Van der Sar này mình cũng sẽ thay thế cho cầu thủ Van der Sar trong đội hình của mình.
Tiếp theo thì ở VCM mình sẽ sử dụng con hàng là Postcode để nâng cấp. Đây, đội hình của mình sau khi mà kết thúc cái phần sự kiện Thủy Hỏa thì sẽ có những cầu thủ như là con hàng liên quan đến cầu thủ là CR7 với con hàng Henry mình sẽ cho đá ST này. Tiếp theo con hàng John Coy thì mình sẽ đá về CM, con hàng này cũng khá là hợp. Tiếp theo nữa ở vị trí tiền vệ trung tâm sẽ là con hàng Postcode này, chúng ta có Matahut, chúng ta có thêm con hàng Peglo. Nói chung là những cầu thủ này thì mình cũng sẽ đánh nháp lên. Tại vì làm video mà đánh nháp luôn thì hơi mất thời gian thì mình sẽ đánh nháp sau, mình cũng chỉ giới thiệu để anh em có thể nắm được thôi. Và ngoài ra thì ở vị trí sẽ có thêm con hàng Nuno Mendes này, chúng ta có Thuram, có Ferro Hero cũng như con hàng Kyle Walker, và khung gỗ con hàng Van der Sar này, con hàng phải nói là tín rồi, mình cực kỳ tin tưởng vào con hàng Van der Sar. Do đó thì đội hình này mình thấy là cũng khá là ổn. Và cái đội hình của anh em sau khi kết thúc cái phần sự kiện Thủy Hỏa thì đang như thế nào thì em ra vào cái nhóm của mình ở trên Facebook để chia sẻ xem là đội hình của anh em sau khi kết thúc cái phần sự kiện Thủy Hỏa đang như thế nào và liệu có chất lượng hay không em nhé. Và sau khi mình đã nâng cấp cái đội hình của mình lên rồi thì mình sẽ thực hiện thêm một cái thao tác nữa, đấy chính là mình sẽ mang con hàng Oraran lên chợ bán. Tại vì là nếu như không bán sớm khi mà ra thêm những cầu thủ 1 thì con hàng đấy chắc chắn sẽ bị giảm giá rất nhiều nha bạn. Ok, và sau một hồi thì mình cũng nâng cấp được con hàng Van der Sar lên rank là rank màu đỏ. Do đó thì trước khi bán con hàng Oraran thì mình sẽ chuyển con hàng này, chuyển điểm huấn luyện này sang cho con hàng Van der Sar. Nói chung là tất cả các thẻ cầu thủ thì mình đa số sẽ ưu tiên tầm rank màu đỏ thôi. Tại vì là lên rank màu cam thì nó cũng hơi cao, và màu đỏ thì cũng đã trải nghiệm được hết tất cả những cái điểm mạnh của những cầu thủ này. Và với việc là chuyển tầm khoảng 25 cái điểm kinh nghiệm thì chúng ta sẽ cần tầm khoảng 950 cái điểm chuyển cấp anh em nhé. Ok, một nâng cấp chất lượng cho đội hình mình cũng khá là ổn. Và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi lên chợ xem là hiện nay mình đang bán được những thẻ cầu thủ nào để có thể là bán luôn. Đầu tiên thì với con hàng Ora này thì trước đây mình mua tầm khoảng 1,6 tỷ, thì hiện nay sau khi mà kết thúc cái phần sự kiện này thì con hàng này xuống tầm khoảng 1,1 tỷ thôi, cũng bị lỗ khá là nhiều, nhưng mà thôi, với tầm giá này thì cũng gọi là được rồi, chúng ta cũng không cần phải tham làm gì cả, mình sẽ bán được với tầm giá là 1 tỷ. Và cái phần này thì mình tùy thôi, nói chung là với cách chơi của mình thì mình sẽ bán những cầu thủ mà không cần thiết lắm, còn những cầu thủ mà ngon thì mình mới sẽ để. Và với việc là giá cầu thủ sẽ giảm thì mình ưu tiên là bán, còn anh em thì cũng có thể sử dụng những cầu thủ của anh em trong quá trình anh em sử dụng. Và ngoài ra mình cũng còn thừa một vài thẻ cầu thủ liên quan đến cái phần sự kiện Thủy Hỏa này thì cũng sẽ quy ra coi hết tầm khoảng là 15 triệu coi, cũng khá là ổn. Nói chung là nó cũng hơi ít nhưng mà thôi, bán được đồng nào hay đồng đấy. Ok, và trên đây thì cũng là một thông tin về việc là sắp tới chúng ta sẽ có thêm cái phần sự kiện Ragnarok, và chúng ta sẽ cần một vài điểm, hình như là cũng tầm mất khoảng là 6 đến 7 điểm chúng ta cần lưu ý khi mà cái phần sự kiện này ra mắt, cũng như là những điểm sẽ mất đi vào thế này. Cố gắng để ý là chúng ta sẽ nên đổi cầu thủ sớm trong các phần sự kiện Thủy Hỏa này. Chúng ta cài cuốc để kiếm được rank cao nhất này, chúng ta sẽ tiêu những cái điểm liên quan đến cái điểm về tốc quyền hiệp phụ, cũng như là chúng ta sẽ nên tích lũy những cái điểm gem khi mà cái phần sự kiện này ra mắt. Và tất nhiên là khi nào có bất kỳ thông tin nào mới, đặc biệt là ngày mai sẽ có thêm cái mã code mới liên quan đến cái phần buổi livestream thì sẽ ra video cung cấp chi tiết cho anh em. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một cái nhắc cảm ơn em. See you soon. Yeah.